Tôi nhớ có lần, một người trẻ đến gặp tôi, mắt đỏ hoe, giọng run run, thầy ơi, con cảm thấy tuyệt vọng, con không biết đi tiếp ra sao. Tôi nhìn sâu vào mắt người ấy và tôi nhận ra rằng có lẽ trong cuộc đời này ai cũng từng một lần cảm thấy bóng tối bủa vây. Nhưng đại chúng ơi, tuyệt vọng không phải là hết đường. Có một ánh sáng luôn sẵn sàng soi rọi tâm hồn chúng ta, chỉ cần chúng ta biết mở lòng và bước ra. Trong bài pháp hôm nay, tôi sẽ kể cho quý vị nghe những lời dạy sâu sắc của Địa Tạng Vương Bồ Tát, lời dạy giúp người đang tuyệt vọng tìm thấy ánh sáng trong chính tim mình. Chuyển nỗi đau thành niềm tin và hành động từ bi để không ai phải đi qua bóng tối một mình. Nếu bạn đang lạc lõng, đang tìm một lối thoát, hãy ngồi lại, mở lòng và cùng tôi bước vào hành trình này. Và trước khi chúng ta bắt đầu, tôi mời đại chúng nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng nhau gieo ánh sáng, lan tỏa từ bi và bước chân không bao giờ đơn độc trên con đường tỉnh thức. Tôi nhớ có lần, có người gửi cho tôi một tin nhắn rất ngắn, chỉ có vài chữ thôi, mà khi đọc xong, tim tôi trĩu nặng. Người ấy viết, thầy ơi, con không còn muốn sống nữa. Tôi ngồi lặng thật lâu, không phải vì tôi không biết phải nói gì, mà vì tôi biết phía sau những dòng chữ đó là một trái tim đang tan vỡ. Có lẽ họ đã chịu đựng quá nhiều, đã cố gắng quá lâu và đã đến giới hạn của chính mình. Tôi tin rằng trong cuộc đời này, ít nhất một lần, ai trong chúng ta cũng từng đi ngang qua bóng tối ấy, nơi mà ánh sáng dường như tắt hẳn, nơi lòng người tràn ngập những tiếng nấc thầm không ai nghe thấy. Tôi kể câu chuyện ấy không phải để buồn thêm, mà để chúng ta cùng hiểu, tuyệt vọng không phải là điều xa lạ. Nó ở ngay trong cuộc sống, trong từng hơi thở của con người. Có khi đó là người vừa mất đi người thân. Có khi là người bị phản bội, bị ruồng bỏ, bị cuộc đời dồn đến bước đường cùng. Có khi chỉ là người mỏi mệt vì gánh nặng quá lâu mà chẳng ai hiểu được. Và rồi, giữa những giây phút ấy, người ta chỉ muốn buông xuôi, chỉ muốn kết thúc. Nhưng đại chúng ơi, chính trong khoảnh khắc tuyệt vọng nhất cũng là lúc hạt giống giác ngộ có thể bắt đầu nảy mầm. Nếu hôm nay bạn đang nghe tôi nói những lời này, có thể chính là nhân duyên Địa Tạng đã dẫn bạn đến đây. Không phải ngẫu nhiên mà giữa hàng triệu bài pháp, hàng triệu video, bạn lại dừng lại ở bước chân nhân duyên và nghe câu chuyện này. Tôi tin đó là lời gọi từ trong tâm bạn, một tiếng gọi muốn được cứu, muốn được sống lại, muốn được an lành. Và tôi xin nói với tất cả lòng từ bi rằng Địa Tạng Vương Bồ Tát không bao giờ rời bỏ ai đang tuyệt vọng. Ngài là vị Bồ Tát của bóng tối. Trong khi Quán Thế Âm Bồ Tát cứu khổ ở nơi tiếng kêu, thì Địa Tạng lại cứu ở nơi im lặng, nơi con người không còn sức để kêu. Khi ai đó rơi xuống tận cùng đau khổ, không còn tiếng cầu cứu, không còn niềm tin, chính lúc đó Địa Tạng hiện ra. Ngài không hiện bằng hình tướng oai nghi, mà bằng một niệm sáng nhỏ nhoi trong lòng ta. Có thể đó là một giọt nước mắt, một hơi thở nhẹ, một ý nghĩ mong manh rằng biết đâu mình vẫn còn được cứu. Chính niệm nhỏ ấy là cửa mở để ánh sáng của Ngài bước vào. Tôi nhớ, trong Kinh Địa Tạng Bổn Nguyện, Đức Phật Thích Ca từng nói rằng nếu có chúng sinh nào nghe danh hiệu Địa Tạng mà sanh lòng kính tin, thì người ấy sẽ không còn rơi vào khổ cảnh nữa. Nghe thôi, tin thôi, đã là gieo duyên. Vì sao? Vì tên Ngài chính là ánh sáng nơi địa ngục, nơi không còn ai khác chịu bước tới. Cho nên, khi con người rơi vào tuyệt vọng, Địa Tạng không đứng trên cao để nhìn xuống, mà Ngài bước xuống cùng ta, ngồi ngay bên cạnh ta, trong đêm tối, im lặng mà ấm áp vô cùng. Tôi thường nói với đại chúng rằng, tuyệt vọng không phải là hết đường, tuyệt vọng là điểm chạm giữa bóng tối và ánh sáng. Khi con người bị đẩy đến giới hạn, họ không còn gì để mất, và chính khi ấy, họ có thể bắt đầu thật sự sống. Địa Tạng dạy, đừng sợ bóng tối, vì chính trong bóng tối, con mới thấy được ánh sáng trong tâm mình. Tôi biết, nói thì dễ, còn sống trong đau thì khó. Nhưng đại chúng ơi, chỉ cần một niềm tin thôi, dù nhỏ như hạt bụi, Địa Tạng sẽ cảm ứng. Tôi từng gặp một người phụ nữ, khoảng hơn 40 tuổi. Chồng mất, con bỏ nhà đi, làm ăn thất bại. Cô nói với tôi, thầy ơi, con tụng kinh, con niệm Phật, mà sao vẫn khổ, con tuyệt vọng lắm. Tôi nhìn cô, và tôi hỏi, con tụng kinh để làm gì? Cô im lặng. Tôi nói tiếp, nếu con tụng kinh để hết khổ, thì khi khổ vẫn còn, con sẽ thất vọng. Nhưng nếu con tụng kinh để hiểu khổ, thì khổ chính là thầy của con. Cô khóc, và tôi cũng lặng yên, vì đôi khi chỉ cần thay đổi một niệm nhỏ, tuyệt vọng biến thành cửa ngộ. Địa Tạng dạy rằng không ai khổ vô cớ, và cũng không ai bị bỏ rơi.
Khi ta hiểu nhân quả, ta biết rằng khổ hôm nay là quả của những nhân cũ và nó đến để giúp ta trả, để giúp ta nhẹ đi. Cho nên, người hiểu đạo không chạy trốn khổ đau mà ôm lấy nó bằng tâm bình thản. Như người bệnh uống thuốc đắng, biết đắng là để lành nên không còn oán. Khi ta chấp nhận, nghiệp tiêu nhanh. Khi ta oán, nghiệp trói chặt. Và giữa hai niệm đó chỉ khác nhau một hơi thở tỉnh thức. Địa Tạng cũng dạy rằng giữa đêm tối, chỉ cần giữ một niệm thiện là có ánh sáng. Đại chúng ơi, nhiều khi ta nghĩ rằng để thoát khỏi tuyệt vọng, ta phải làm điều gì to lớn, phải giác ngộ, phải thấy Phật, phải đạt đạo. Nhưng không, Địa Tạng dạy chỉ cần giữ một niệm thiện nhỏ thôi. Ví như đang khóc nhưng nhớ đến lòng mẹ, đang sụp đổ nhưng nghĩ rằng mình vẫn không muốn làm khổ ai, hay chỉ đơn giản là một hơi thở tỉnh táo, mình vẫn còn sống. Đó chính là niệm thiện, là ánh sáng nhỏ nhưng đủ để mở cửa cho ngày đến. Người đang tuyệt vọng không cần phải có niềm tin lớn, chỉ cần một chút thành tâm. Địa Tạng cũng cảm ứng. Tôi biết khi ta đau, ta không muốn nghe lý thuyết, nhưng hãy thử lặng yên, nhắm mắt, niệm một câu Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Không cần cầu gì cả, cứ niệm thôi. Mỗi chữ là một hơi thở, mỗi hơi thở là một bước trở về. Có thể bạn sẽ thấy lòng mình run lên, có thể bạn sẽ khóc, cứ để nước mắt chảy. Vì khi nước mắt chảy, nghiệp cũng đang tan, và khi nghiệp tan, lòng sẽ nhẹ. Có người nói với tôi, thầy ơi, con không còn tin vào gì cả. Tôi cười nhẹ, không sao, Địa Tạng vẫn tin vào con. Đó là điều tuyệt vời nhất, nơi Ngài không cần ta tin, Ngài chỉ cần ta vẫn còn sống, dù chỉ một hơi. Vì khi ta còn thở, còn một niệm thức là còn có thể quay về. Và Địa Tạng, Ngài chờ đợi từng niệm quay về đó. Ngài không vội, không trách, không đòi hỏi. Ngài chỉ soi sáng, lặng lẽ, từ bi, như người mẹ đứng ngoài cửa nhà, biết con mình đang đi lạc nhưng không khép cửa. Nên nếu hôm nay ai đang nghe mà lòng còn đầy bóng tối, xin đừng tuyệt vọng, vì nơi tận cùng khổ đau đã có Địa Tạng đứng đợi. Và tôi tin có lẽ chính Ngài đã dẫn bạn tới đây để nghe những lời này. Có thể bài pháp này không thay đổi được cuộc đời bạn ngay, nhưng nếu bạn chịu để một niệm sáng nhỏ nhoi này nằm lại trong tim, Địa Tạng sẽ tự khởi hành trong tâm bạn. Cho nên, trước khi chúng ta đi sâu hơn vào lời dạy của Ngài, tôi xin đại chúng hãy cùng tôi niệm nhẹ một câu. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Hãy niệm bằng cả hơi thở, bằng cả nỗi đau, bằng cả những gì mình đang mang. Và rồi, ta sẽ thấy, dù đang ở giữa đêm tối, vẫn có một ánh sáng vàng ấm áp tỏa ra từ tim mình. Đó chính là lời gọi của Địa Tạng. Tôi nhớ, có lần có người hỏi tôi, thưa thầy, con đã niệm danh hiệu Địa Tạng nhiều năm, mà sao lòng con vẫn bất an? Con tụng kinh, con nghe Pháp, mà sao vẫn không thoát khỏi nỗi đau này? Tôi im lặng một lúc rồi nói, bởi vì con đang tìm đường ra ngoài, trong khi đường ra thật sự lại nằm ở trong. Đó chính là điều Địa Tạng dạy, đừng chạy trốn nỗi đau, hãy quay về nhìn thẳng vào nó. Tuyệt vọng khiến con người sợ hãi, ta sợ phải đối diện với chính mình, sợ nhìn lại những gì đã mất. Nhưng Địa Tạng dạy rằng, chỉ khi con chịu trở vào trong, con mới thấy rằng khổ không có thật tính, nó chỉ là cơn sóng nổi lên trên mặt hồ tâm. Nếu con không sợ sóng, con sẽ thấy nước vốn vẫn lặng ở bên dưới. Khi ta quay về, nhìn lại chính tâm mình, ta bắt đầu thấy từng cơn giận, từng nỗi hận, từng ký ức đen tối, tất cả đều như mây trôi qua bầu trời. Bầu trời không bao giờ mất, chỉ là ta nhìn lầm mây thành trời. Và như thế, ta tưởng tuyệt vọng là tận cùng, trong khi thật ra chỉ là một lớp mây tạm. Tôi đã thấy nhiều người sau cơn khổ lớn trở nên hiền hơn, sâu sắc hơn, biết thương người hơn. Một người đàn ông từng nói với tôi, nếu ngày ấy con không mất hết, con đã chẳng bao giờ biết con là ai. Đó là điều Địa Tạng dạy bằng chính thân nguyện của Ngài, xuống tận địa ngục để hiểu khổ, chứ không trốn khổ. Bởi vậy, đại chúng ơi, nếu hôm nay ta đang rơi vào một địa ngục nào đó của riêng mình, địa ngục của mất mát, của cô đơn, của bế tắc, thì đừng sợ. Hãy ngồi xuống, hít một hơi thật sâu và nói nhỏ. Con biết con đang khổ, nhưng con cũng biết có một Địa Tạng trong con đang lắng nghe con. Khi ta chịu thở cùng nỗi đau, nó mềm lại. Khi ta dám nhìn vào bóng tối, ta thấy ánh sáng. Và rồi, trong khoảnh khắc yên lặng đó, ta bắt đầu nghe được lời Ngài, con ơi, đừng đi tìm ánh sáng ngoài kia, vì ánh sáng ấy ở trong tâm con. Tôi nói với đại chúng rằng, một người có thể đi hết thế gian này mà vẫn không thấy bình an,
nếu họ chưa từng quay về bên trong. Địa tạng chính là biểu tượng của bên trong ấy, của đất sâu, của nền tâm vững chãi, của sức chịu đựng vô biên. Rồi sẽ có lúc ta phát hiện, giữa tuyệt vọng, điều mình cần không phải là trốn chạy, mà là phát một lời nguyện. Nguyện là hướng đi, là con đường mở ra từ trong tâm. Địa tạng từng phát lời nguyện lớn, địa ngục vị không, thể bất thành Phật. Ngài biết rằng con đường sẽ dài, sẽ đầy máu và nước mắt, nhưng Ngài vẫn phát nguyện, bởi Ngài hiểu chỉ có nguyện mới giữ cho tâm không chìm trong bóng tối. Cho nên, khi ta tuyệt vọng, ta hãy phát một lời nguyện nhỏ thôi. Không cần cao xa, có thể chỉ là con nguyện hôm nay không hại ai. Hay con nguyện giữ một niệm lành, dù lòng con đang đau. Ngay khi nguyện được phát, năng lượng trong ta đổi khác. Bóng tối không còn toàn quyền, ánh sáng bắt đầu có mặt. Tôi từng thấy một người đàn bà đứng trước bàn thờ, run rẩy nói nhỏ, con không biết phải sống sao nữa, nhưng con nguyện dù thế nào, con vẫn sẽ không làm điều ác. Chỉ một lời nói ấy thôi mà gương mặt bà dần sáng lên. Tôi thấy rõ, không phải hoàn cảnh thay đổi, mà tâm bà thay đổi. Địa tạng dạy, phát nguyện là cánh cửa đưa tâm con ra khỏi vực sâu. Khi ta phát nguyện, ta không còn bị quá khứ kéo xuống, cũng không còn bị tương lai dọa dẫm. Ta chỉ có hiện tại, một hiện tại có ánh sáng của nguyện. Và đó chính là khởi đầu của con đường thoát tuyệt vọng. Đại chúng thân mến, người tuyệt vọng thường nghĩ mọi thứ đã hết. Nhưng Địa Tạng mỉm cười, Ngài nói, không, con chỉ đang ở đoạn rẽ. Nếu con chịu đi thêm một bước thôi, con sẽ thấy hoa. Như hạt giống nằm trong đất, phải tối, phải ẩm, phải chịu mục nát mới nảy mầm được. Tuyệt vọng chính là đất ấy. Không có đất, hạt giống giác ngộ sẽ không nảy được. Cho nên, khi khổ đến, ta hãy nhớ, đây không phải hình phạt, mà là cơ hội để ta trổ hoa. Tôi dừng lại một chút. Nếu bây giờ ai đó đang nghe mà lòng vẫn nặng, xin hãy đặt tay lên ngực mình. Cảm nhận nhịp tim ấy, nó vẫn đang đập. Mỗi nhịp là một lời của Địa Tạng, ta vẫn còn ở đây. Khi con biết rằng Ngài đang ở đây, con sẽ không còn lạc lõng. Khi con biết rằng hơi thở này là sự tiếp nối của từ bi, con sẽ không còn muốn kết thúc. Con sẽ thấy, sống cũng là một cách để cảm ơn Địa Tạng, người đã đứng trong bóng tối chờ con suốt bao kiếp. Tôi thường khuyên những ai đang tuyệt vọng rằng, đừng cố nghĩ xem làm sao để hết khổ. Hãy chỉ ngồi yên và niệm danh hiệu Ngài. Không cần cầu gì cả, chỉ niệm để giữ mình trong hơi thở. Càng đau, càng niệm chậm. Càng tối, càng niệm sâu. Rồi một ngày, con sẽ thấy, giữa bóng tối, ánh sáng vàng dịu dần lan ra, không từ đâu khác, mà từ chính tim mình. Vì Địa Tạng chưa bao giờ ở ngoài ta, Ngài ở ngay trong mỗi hơi thở con còn giữ được. Tôi nhớ có lần, một người đàn ông trung niên đến tìm tôi, nói rằng ông đã từng là người mạnh mẽ, thành công, có gia đình hạnh phúc. Nhưng rồi, một biến cố xảy ra, mọi thứ sụp đổ. Ông mất việc, vợ bỏ đi, con tránh mặt. Ông nói với tôi, con không hiểu tại sao tất cả lại biến mất. Con đã làm điều gì sai đến vậy? Tôi nhìn ông, và trong ánh mắt ấy, tôi thấy rõ nỗi tuyệt vọng sâu thẳm, giống như ngọn đèn đang chập chờn trước khi tắt. Tôi nói nhỏ, có khi không phải vì con sai, có khi vì con cần được sinh ra lần nữa. Đại chúng ơi, đôi khi cuộc đời đổ sụp không phải để trừng phạt, mà để tái sinh. Khi con người bị đẩy đến tận cùng, khi mọi thứ tan biến, đó là lúc tâm có cơ hội trở về bản thể ban đầu, như mặt hồ lặng sau cơn bão. Địa Tạng dạy rằng, không có khổ đau nào vô ích. Ngài xuống địa ngục không phải để than khóc, mà để soi sáng. Nghĩa là mỗi nỗi khổ trong ta đều có thể trở thành đèn, nếu ta biết nhìn bằng mắt của Bồ Tát. Tôi nói với ông ấy, nếu con chịu lặng yên, con sẽ nghe được tiếng nói từ trong sâu thẳm. Tiếng nói ấy không la hét, không rầm rộ, nó dịu như tiếng mẹ ru. Đó chính là Địa Tạng trong con, đang bảo rằng, đừng sợ, con vẫn còn đây. Và quả thật, vài tháng sau, ông quay lại, nói rằng ông vẫn chưa lấy lại được gì trong đời, nhưng ông bình an hơn bao giờ hết. Ông nói, giờ con thấy, mất hết cũng không sao, miễn là con không mất chính mình. Tôi mỉm cười, vì đó chính là lúc tuyệt vọng hóa thành trí tuệ. Đại chúng thân mến, khi ta bước ra khỏi tuyệt vọng, ta không còn giống như trước nữa. Ta trở nên hiền hơn, khiêm hơn và biết thương người hơn.
Vì ta đã từng rơi, ta biết người khác ngã đau như thế nào. Vì ta đã từng khóc, ta biết cách lau nước mắt cho người khác. Đó chính là phước báu của người từng tuyệt vọng. Họ hiểu khổ nên họ sống bằng lòng từ. Và Địa Tạng muốn ta đi đến chỗ ấy, biến khổ thành lòng thương, biến bóng tối thành đèn soi. Tôi biết có những người nghe đến đây vẫn còn đang đau, có thể vẫn chưa tin rằng nỗi tuyệt vọng có thể đem lại điều tốt. Nhưng tôi xin nói thật, chỉ cần con chịu thở, chịu nghe, chịu nhìn lại, con đã bắt đầu đi ra khỏi nó rồi. Địa Tạng dạy, khi con ngừng chống lại bóng tối sẽ tan. Câu nói ấy nghe đơn giản mà kỳ diệu vô cùng. Vì bao lâu nay ta cứ vùng vẫy, ta cứ chống, ta cứ gào. Nhưng bóng tối không thể tan bằng tiếng gào, nó chỉ tan khi ta lặng, khi ta chịu ngồi xuống và nói được, con ở lại, con sẽ nhìn vào nỗi đau này. Chính khoảnh khắc đó, ánh sáng bắt đầu thắp. Tôi muốn kể đại chúng nghe một câu chuyện nhỏ. Có một cô gái trẻ từng tuyệt vọng đến mức muốn kết thúc cuộc đời. Một đêm, cô bước ra cầu nhìn xuống dòng nước đen. Cô nói, nếu có ai ở đó xin hãy cứu con. Gió lạnh thổi qua, không ai trả lời. Cô bật khóc. Nhưng trong giây phút ấy, trong tiếng khóc, cô bỗng nhớ lại lời người mẹ từng dạy, khi con sợ, hãy gọi tên Địa Tạng. Và cô khẽ nói, rất khẽ, Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Chỉ một lần thôi, nhưng cô cảm thấy trong tim mình có gì đó ấm lên. Cô đứng im thật lâu, rồi quay về. Sau này cô kể với tôi, cô không biết điều gì đã giữ mình lại, chỉ biết khi gọi tên Ngài, cô không còn cô độc. Đó chính là sự mầu nhiệm của lòng tin. Đại chúng ơi, Địa Tạng không ở xa, Ngài ở ngay nơi tim ta bắt đầu rung động. Mỗi khi ta dừng lại, mỗi khi ta biết ơn, mỗi khi ta vẫn chọn điều thiện, dù đời mình đang tối, Địa Tạng đang hiện diện. Người ta hay nghĩ Bồ Tát là thần linh siêu hình, nhưng thật ra Ngài chính là trí tuệ và lòng thương trong mỗi người. Khi ta nhận ra điều ấy, ta không còn sợ nữa. Ta hiểu rằng không có Địa Tạng bên ngoài cứu ta, mà chính Địa Tạng trong ta đang dần thức dậy. Và rồi, ta học được cách giữ ánh sáng ấy trong đời thường. Giữ không phải bằng tụng niệm suốt ngày, mà bằng sống tỉnh và thương. Khi gặp người khổ, ta mỉm cười. Khi nghe người nói lời cay đắng, ta không đáp trả. Khi thấy một con kiến bò lên tường, ta tránh không làm hại. Đó là cách Địa Tạng sống qua ta. Khi ta giữ được tâm hiền như vậy, tuyệt vọng sẽ không thể trở lại, vì trong lòng ta đã có ánh sáng trú ngụ. Tôi thường nói, người từng tuyệt vọng mà biết tu, tâm họ rất vững. Vì họ đã đi qua địa ngục, nên họ không còn sợ địa ngục nữa. Người như thế, dù gặp sóng gió, vẫn mỉm cười. Vì họ biết ta từng mất hết, nhưng vẫn còn tâm này. Đó chính là chỗ đứng của Địa Tạng, đứng trên nền tâm không bị lung lay bởi khổ đau. Khi ta an trú trong tâm ấy, ta sẽ thấy mọi nỗi đau chỉ là gió thoảng, mọi mất mát chỉ là lá rụng. Tâm ta như đất, chịu hết, chứa hết, nhưng vẫn lặng. Đó là Địa Tạng, kho tàng sâu như đất. Tôi dừng lại đôi chút để chúng ta cùng thở. Nếu có thể, đại chúng hãy nhắm mắt, thả lỏng vai, thở chậm và niệm nhẹ. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Niệm không để cầu điều gì, mà để cảm nhận sự có mặt của Ngài ngay trong hơi thở này. Thở vào biết mình đang sống, thở ra biết mình đang được che chở. Mỗi hơi thở là một lời cảm ơn. Mỗi nhịp tim là một tiếng gọi yêu thương. Và nếu ta sống được như thế, dù đời còn khổ, lòng ta vẫn an. Tôi nói với đại chúng rằng, sau tuyệt vọng là con người mới, không phải vì khổ biến mất, mà vì ta đã biết cách sống cùng khổ. Như hoa sen không sợ bùn, ta không còn sợ khổ đau. Ta biết rằng bùn chính là phần nuôi hoa. Càng sâu, càng lầy, hoa càng nở đẹp. Và khi hoa nở, hương từ bi lan tỏa, đó là lúc Địa Tạng mỉm cười. Ngài biết, con người ấy đã thật sự đi qua bóng tối và tìm được mình. Nếu có ai đang nghe mà lòng vẫn còn nặng nề, tôi chỉ xin nói một câu thôi. Đừng sợ tuyệt vọng, vì chính nơi con đang ngã xuống, Phật đang bắt đầu nâng con lên. Có thể hôm nay con chưa thấy, nhưng Ngài đang làm, từng chút một, qua mỗi hơi thở, qua mỗi lời kinh, qua mỗi giọt nước mắt. Cho nên đừng vội, cứ ở đây, cứ thở, cứ tin. Vì con không hề một mình. Địa Tạng vẫn đang cùng con đi qua đêm tối này. Tôi nhớ có lần, một người thanh niên đến gặp tôi, mắt đẫm lệ,
giọng nói nhỏ như sợ rằng cả thế gian sẽ nghe thấy nỗi đau của mình. Anh nói, thầy ơi, con đã cố gắng quá, mà sao vẫn thất bại, con thấy mình chẳng còn giá trị gì nữa. Tôi nhìn anh, và trong khoảnh khắc đó, tôi hiểu đây không chỉ là tuyệt vọng của một người, mà là tuyệt vọng của cả một cuộc đời tưởng chừng đầy hứa hẹn nhưng lại trống rỗng. Tôi nắm lấy tay anh và nói, con à, tuyệt vọng là nơi chúng ta bắt đầu học cách sống thật sự. Nó là dấu hiệu để con thấy rằng nơi sâu thẳm trong con có một ánh sáng đang chờ con khai mở. Đại chúng ơi, có những lúc ta nghĩ rằng tuyệt vọng là tận cùng, là hết hy vọng, nhưng thực ra tuyệt vọng chính là cơ hội để ta quay về với bản thể chân thật. Tôi thường kể với mọi người rằng trong khoảnh khắc tuyệt vọng nhất, trái tim con người mở ra một cách tự nhiên, không giả tạo. Nó mở ra để tiếp nhận lòng từ bi, để nghe tiếng thì thầm của Địa Tạng. Ngài không hiện ra với hào quang rực rỡ, mà hiện ra như một niềm an yên, như hơi thở dịu dàng giữa bão tố, như lời nhắc nhở, con vẫn còn sống và con vẫn có thể đi tiếp. Tôi từng gặp một người phụ nữ đã tuyệt vọng sau khi mất đi cả gia đình trong một tai nạn. Cô ấy nói với tôi, con không muốn sống nữa, mọi thứ đã mất hết. Tôi chỉ ngồi yên lặng, không nói lời gì vội, vì tôi biết rằng trong tuyệt vọng, lời nói thường trở nên trống rỗng. Thay vào đó, tôi bảo cô hãy thở một hơi thật sâu, hãy để nước mắt chảy, hãy để nỗi đau tràn ngập, nhưng đừng bỏ qua chính bản thân mình. Cô ấy khóc thật lâu, và sau cùng, giữa những giọt nước mắt, cô thốt lên, con cảm thấy như có ai đó đang nắm lấy tay con, nhưng không nhìn thấy ai cả. Tôi mỉm cười, vì đó chính là Địa Tạng đang hiện diện, đang an ủi cô, đang khẽ nhắc con chưa hề một mình. Đại chúng, khi ta đang tuyệt vọng, ta thường tìm ánh sáng bên ngoài, muốn mọi thứ thay đổi, muốn hoàn cảnh thay đổi, muốn người khác hiểu và cứu ta. Nhưng Địa Tạng dạy, ánh sáng thật sự không nằm ngoài kia, mà nằm ngay trong chính tâm con. Khi con biết lắng nghe chính mình, khi con biết giữ một niệm thiện, dù nhỏ, trong tim, ánh sáng ấy sẽ bắt đầu ló dạng. Nó có thể chỉ là một niềm cảm thông nhỏ với một người bạn, một nụ cười với một đứa trẻ, hay đơn giản là một phút tĩnh lặng thở sâu giữa nỗi đau. Nhưng đó chính là cánh cửa đầu tiên dẫn đến hồi sinh. Tôi nhớ có lần, trong một buổi tâm sự, một học trò hỏi tôi, thầy ơi, con phải làm gì khi mọi thứ xung quanh con đều sụp đổ? Con không còn chỗ dựa nào nữa. Tôi nhìn vào mắt em và nói, con hãy dựa vào chính mình, dựa vào hơi thở của mình, dựa vào lòng từ bi mà con chưa từng để ý. Bắt đầu từ đó, mọi thứ sẽ dần trở lại. Con sẽ thấy, dựa vào chính tâm, ta không bao giờ đơn độc. Tôi muốn đại chúng hiểu rằng, tự lực và tha lực hòa quyện với nhau. Là cách Địa Tạng dạy chúng ta chuyển hóa tuyệt vọng, tự lực bằng cách giữ tâm, tha lực bằng cách nương vào lòng từ bi của Ngài, niệm danh hiệu Ngài, cảm nhận sự hiện diện của Ngài trong từng nhịp thở. Tôi từng chứng kiến một phép lạ nhỏ nhưng ý nghĩa vô cùng. Một người đàn ông từng tuyệt vọng đến mức không còn muốn ăn, muốn nói, muốn sống. Nhưng mỗi ngày, anh vẫn khẽ niệm Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. 1 tháng trôi qua, anh bắt đầu ăn được, nói được và từ từ bước ra khỏi căn phòng tối nơi tuyệt vọng giam giữ. Anh nói với tôi, con không biết chuyện gì đã cứu con, chỉ biết niệm danh hiệu Ngài, con cảm thấy như ai đó đang nắm tay con, bảo con bước tiếp. Đó là sức mạnh của nguyện lực khi tuyệt vọng, một niệm thiện hay một lời nguyện nhỏ cũng đủ làm thay đổi tâm thức. Đại chúng thân mến, tuyệt vọng không phải là bế tắc cuối cùng, mà là điểm xuất phát để ta học cách buông bỏ. Buông bỏ không phải là đầu hàng, mà là nhận ra giới hạn của những gì ta không thể kiểm soát và tập trung vào điều duy nhất ta có thể làm, sống với tâm từ bi, sống với hơi thở, sống với một niệm thiện dù nhỏ. Khi ta làm được điều ấy, tuyệt vọng sẽ không còn là hố sâu, mà trở thành cầu nối dẫn đến sự sáng suốt và bình an. Tôi muốn đại chúng hình dung điều này, tuyệt vọng như một mảnh đất cằn cỗi, và nguyện lực, lòng từ bi chính là hạt giống. Khi gieo hạt giống ấy vào lòng đất, dù có bao nhiêu đá, bao nhiêu gió, hạt vẫn có khả năng nảy mầm. Và hạt nảy, mầm chính là niềm tin trong tâm con, là ánh sáng bắt đầu ló dạng, là cảm giác dù mọi thứ mất hết, con vẫn còn chính mình và con vẫn có thể đi tiếp. Và như thế, từ tuyệt vọng, chúng ta học được 3 bài học quý giá mà Địa Tạng muốn trao. 1. Biết dừng lại và nhìn vào chính mình. 2. Biết giữ một niệm thiện dù nhỏ. 3. Biết phát nguyện để nuôi dưỡng tâm. Chỉ 3 bước đơn giản ấy, nhưng đủ để làm thay đổi hoàn toàn dòng chảy của đời sống. Tôi dừng lại một chút,
nhắm mắt, thở thật sâu và mời đại chúng cũng cùng làm như vậy. Hãy cảm nhận từng hơi thở, từng nhịp tim, từng niệm an yên bắt đầu lan tỏa trong cơ thể và tâm hồn. Và khi làm được, đại chúng sẽ hiểu, tuyệt vọng không phải là hết đường, tuyệt vọng là cánh cửa dẫn đến tự do, dẫn đến ánh sáng, dẫn đến sự giác ngộ của chính mình. Tôi nhớ có lần, trong một buổi giảng pháp ở chùa nhỏ trên ngọn đồi xa, có một cô gái trẻ ngồi hàng cuối. Cả buổi cô không nói gì, chỉ cúi đầu lặng lẽ. Khi mọi người ra về, cô tiến lại gần và hỏi tôi, thầy ơi, Địa Tạng có thật sự nghe thấy những người tuyệt vọng không? Có khi con niệm mãi mà chẳng thấy gì cả. Tôi nhìn cô, thấy đôi mắt đầy mệt mỏi, không chỉ vì khóc mà vì đã cố tin, cố bám víu, cố gắng mà vẫn không thấy lối ra. Tôi nói với cô rằng, Địa Tạng nghe hết, nhưng Ngài không trả lời bằng lời. Ngài trả lời bằng những thay đổi nhỏ trong chính lòng con. Đại chúng ơi, khi ta niệm Địa Tạng, khi ta hướng tâm đến Ngài, điều kỳ diệu không phải là những phép màu bên ngoài, mà là phép màu trong tâm. Lúc đầu, ta vẫn khổ, vẫn đau, vẫn thấy cô đơn, nhưng sâu bên trong, một hạt giống đang âm thầm nảy mầm. Đó là niềm tin. Niềm tin ấy không đến từ bên ngoài, mà từ chính sự kiên trì của con tim. Mỗi lần niệm, mỗi lần thở, mỗi lần chịu đựng, ta đang phun bón cho hạt giống ấy lớn lên. Rồi một ngày, khi hạt nảy mầm, ta nhận ra mình không còn là người cũ. Ta bình tĩnh hơn, nhẹ hơn và tự nhiên biết cách thương chính mình. Tôi kể cho cô ấy nghe một câu chuyện xưa về một người tiểu phu nghèo, mỗi ngày vác củi lên núi. Một hôm, vì quá khổ, ông quỳ xuống đất mà khóc, nói, nếu có ai nghe, xin hãy cho con biết cuộc đời này có ý nghĩa gì không. Và trong cơn tuyệt vọng, ông nghe trong lòng vang lên một tiếng nhỏ, con hãy tiếp tục, mỗi bước chân con đi, đất sẽ nhớ. Ông không hiểu hết, nhưng từ đó, mỗi ngày ông vẫn vác củi, vẫn đi, nhưng trong lòng ông có một niềm yên lạ thường. Một năm sau, khi ông chặt củi trên núi, vô tình nhặt được một tượng nhỏ bằng đất, khuôn mặt hiền từ, ánh mắt như đang cười. Ông đem về thờ, và sau này người ta gọi đó là tượng Địa Tạng cổ nhất trong vùng. Câu chuyện ấy không phải để nói về phép lạ, mà để nhắc rằng Địa Tạng không ở xa, mà ở trong từng bước chân nhẫn nại, từng giọt nước mắt ta đã đi qua. Khi ta tuyệt vọng, Địa Tạng dạy ta một điều quan trọng, đừng chạy trốn nỗi khổ, hãy nhìn thẳng vào nó bằng tâm thương. Bởi vì chỉ khi ta dám nhìn, ta mới thấy được gốc rễ của khổ là gì. Có khi khổ không phải vì hoàn cảnh, mà vì ta không chấp nhận sự thật. Có khi ta đau, không phải vì mất người, mà vì ta không chịu mất. Cho nên Ngài dạy ta buông. Buông không phải là bỏ, mà là trả mọi thứ về đúng vị trí của nó, để tâm được rảnh rang mà thương chính mình và thương đời. Tôi nói với cô gái ấy rằng, con đừng mong thấy Ngài trong ánh sáng, mà hãy cảm nhận Ngài trong hơi thở bình an. Bởi vì Địa Tạng chính là tâm an trú trong khổ đau mà không bị cuốn trôi. Khi con có thể ngồi yên giữa bão lòng, dù chỉ một phút, con đã gặp Ngài rồi đó. Con sẽ thấy tuyệt vọng dần lùi lại phía sau như làn khói mỏng, và trong con, một điều gì đó mới đang hình thành, một loại sức mạnh mềm mại, không ồn ào, nhưng kiên định vô cùng. Đại chúng, sức mạnh ấy gọi là nguyện lực. Nguyện lực sinh ra khi con người thôi cầu thoát khỏi khổ đau, mà thay vào đó, phát tâm muốn chuyển hóa khổ đau thành con đường tu. Khi ta nói, con nguyện không trốn tránh nữa, con sẽ ở lại với khổ, để hiểu nó và thương nó, thì ngay lúc đó, tuyệt vọng không còn là bóng tối, mà trở thành ánh sáng. Vì trong tâm ta đã có sự chủ động, có tình thương, có trí tuệ, đó chính là tâm Bồ Tát khởi sinh. Và Địa Tạng chính là biểu tượng của nguyện lực này. Ngài nguyện ở lại trong cõi tối để cứu độ chúng sanh, không sợ khổ, không sợ lâu, chỉ sợ không đủ lòng thương. Tôi biết có nhiều người nghe đến đây sẽ nghĩ, nhưng con không phải Bồ Tát, con chỉ là người bình thường, làm sao có thể có nguyện lực như Ngài. Tôi xin nói, ai cũng có thể là một Địa Tạng nhỏ. Khi ta an ủi một người khác đang khổ, khi ta nói một lời hiền, khi ta không trách đời dù chính ta đang tổn thương, ta đang sống như Địa Tạng. Và khi ta sống như thế, tuyệt vọng không thể ở lại trong lòng ta lâu. Vì lòng từ là thứ ánh sáng không ngọn lửa nào dập tắt được. Tôi kể cho đại chúng nghe một câu chuyện thật khác. Một người thanh niên từng trầm cảm suốt 3 năm, mất hết niềm tin. Một ngày nọ, anh đi ngang qua một ngôi chùa, thấy một cụ già quét lá. Anh hỏi, sao cụ không mệt khi quét mãi thế? Cụ cười, lá rơi, tôi quét. Lá rơi nữa, tôi lại quét.
tôi không dọn để hết lá, tôi dọn để lòng tôi sạch. Anh nghe xong đứng im rất lâu rồi bật khóc. Từ hôm đó, mỗi ngày anh cũng quét, không lá, mà là những ý nghĩ tối trong lòng. Mỗi sáng anh niệm Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. 3 tháng sau, anh nói với tôi, con không hết đau, nhưng con biết sống. Đó chính là sự chuyển hóa của người từng tuyệt vọng. Họ không cần hết khổ, họ chỉ cần học cách ở trong khổ mà vẫn sáng. Và đó cũng là điều Địa Tạng muốn dạy ta. Không phải xua tan bóng tối, mà thắp đèn trong bóng tối. Không phải thoát khỏi khổ đau, mà biết dùng khổ đau làm chất liệu để thương. Khi ta hiểu điều này, cuộc sống không còn là cuộc trốn chạy, mà trở thành con đường tỉnh thức. Ta bắt đầu thấy, mỗi nỗi đau đều là một bài học, mỗi vết thương là một cánh cửa mở ra tình thương sâu hơn. Địa Tạng dạy, nếu con không sợ khổ, con sẽ không còn khổ. Câu nói ấy đơn giản, mà là chìa khóa mở cánh cửa bình an. Bởi vì khổ chỉ còn sức mạnh khi ta chống lại nó. Khi ta nhìn nó bằng ánh mắt thương, nó tự tan. Tôi dừng lại một chút để đại chúng cùng thở. Nếu có thể, hãy đặt tay lên ngực, cảm nhận nhịp tim mình. Hãy nói thầm, con nguyện thương chính mình. Con nguyện đi qua khổ đau bằng ánh sáng của Địa Tạng. Chỉ vậy thôi, lòng ta sẽ mềm lại, nước mắt có thể rơi, nhưng đó là nước mắt thanh tịnh, nước mắt của sự chấp nhận và bắt đầu hồi sinh. Và khi ta rơi nước mắt như vậy, Địa Tạng mỉm cười. Ngài biết con đã thật sự trở về. Tôi nhớ có lần, một cụ ông đến gặp tôi, tay run run, mắt đỏ hoe. Ông nói, thầy ơi, con đã sống gần 80 năm, trải qua đủ thứ khổ đau. Con tưởng rằng sau từng năm tháng ấy, con sẽ bình yên. Nhưng hôm nay, con cảm thấy tuyệt vọng hơn bao giờ hết. Tôi nhìn ông, thấy không chỉ nỗi đau cá nhân, mà cả những năm tháng đã chôn giấu trong tim những mất mát, những hối hận, những tiếc nuối. Tôi chỉ ngồi bên cạnh ông, nắm lấy tay ông và nói, con à, tuyệt vọng không phải là điểm kết thúc, mà là cánh cửa mở ra tầng sâu của tâm hồn. Đại chúng ơi, khi ta học cách đi qua tuyệt vọng, điều kỳ diệu xảy ra, ta bắt đầu thấy khổ đau với một ánh mắt khác. Không còn oán giận, không còn than khóc vô vọng, mà là nhìn khổ đau như một người thầy, một thầy dạy con sự kiên nhẫn, sự hiểu biết và lòng từ bi. Đó chính là ý nghĩa sâu sắc nhất trong lời dạy của Địa Tạng, khổ không phải kẻ thù, mà là tấm gương soi tâm. Tôi kể cho đại chúng nghe câu chuyện về một cô gái trẻ, mất cha mẹ trong một vụ tai nạn. Ban đầu, cô tuyệt vọng hoàn toàn, không còn tin vào cuộc đời, không còn muốn gặp ai. Nhưng một hôm, khi đi ngang qua một ngôi chùa nhỏ, cô đứng lại, nhìn bức tượng Địa Tạng và lặng lẽ niệm Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát, không cầu điều gì, chỉ niệm. 1 tháng sau, cô bắt đầu nhận ra điều kỳ diệu, nỗi đau vẫn còn, nhưng cô không còn cảm giác bị nhấn chìm nữa. Cô bắt đầu chăm sóc em nhỏ hàng xóm, bắt đầu lắng nghe người già trong khu phố. Cô nói với tôi, con thấy đau không biến mất, nhưng con biết dùng đau để thương người khác, và con thấy lòng con nhẹ nhàng hơn. Đại chúng, đó chính là nghệ thuật chuyển hóa tuyệt vọng thành ánh sáng, như Địa Tạng dạy. Địa Tạng dạy rằng, người biết chuyển hóa tuyệt vọng không chỉ sống bình an cho mình, mà còn là ánh sáng cho người khác. Khi ta đau và vẫn mỉm cười, khi ta thất bại nhưng vẫn biết thương người, ta đã trở thành người thầy không lời. Ánh sáng ấy không rực rỡ, không oai nghi, nhưng đủ để sưởi ấm trái tim những ai đang lạc lõng. Chính trong khoảnh khắc ấy, chúng ta hiểu rằng tuyệt vọng không phải là sự kết thúc, mà là bản nhạc mở đầu cho tâm hồn thức tỉnh. Tôi từng gặp một người đàn ông, cả đời cày bừa vất vả, tuổi trẻ bôn ba, tuổi già cô độc. Ông nói, con đã sống mà chẳng thấy gì hết, con không còn hy vọng. Tôi bảo ông, hãy nhìn lại những bước chân mình đã đi. Từng nỗi đau, từng thất bại, từng mất mát đều là những viên gạch xây nên nền tâm con. Ông nhìn tôi mắt mở to, nhưng chưa hiểu. Tôi nói tiếp, khi con biết dùng chính khổ đau để thương mình, thương người, con sẽ thấy mọi chuyện không còn là mất mát nữa. Nó là cánh cửa dẫn con vào kho tàng trí tuệ và từ bi. Và quả thật, vài năm sau, ông trở thành người tình nguyện chăm sóc trẻ mồ côi, giúp người già neo đơn. Ông nói, con chưa bao giờ thấy mình hạnh phúc như lúc này, dù con đã trải qua biết bao khổ đau. Đại chúng, đây chính là điều Địa Tạng muốn dạy, sau tuyệt vọng là ánh sáng nội tâm. Khi ta chịu đối diện, chịu buông, chịu chuyển hóa, từng giọt nước mắt sẽ trở thành ngọc sáng trong tim,
từng nỗi đau sẽ trở thành bậc thang dẫn ta lên cao, và từng tuyệt vọng sẽ trở thành ngọn đèn soi đường cho chính mình và người khác. Tôi muốn đại chúng cùng hình dung, tưởng tượng một hồ nước tối đen. Ban đầu, mọi thứ trông u ám, không thấy đáy. Nhưng nếu ta kiên nhẫn, thả một hạt giống vào hồ, dần dần, hạt nảy mầm, rễ ăn sâu vào đất, lá vươn lên mặt nước. Và rồi, khi mặt trời chiếu vào, nước hồ phản chiếu ánh sáng, từng tia nắng len qua lá non, làm hồ không còn tối tăm nữa. Đó chính là hình ảnh tuyệt vọng được chuyển hóa thành nguyện lực sống, là bài học mà Địa Tạng muốn ta hiểu, khổ đau và ánh sáng luôn song hành, chỉ cần ta biết gieo hạt và nuôi dưỡng. Và cuối cùng, đại chúng thân mến, khi ta học cách nhìn nỗi đau bằng con mắt từ bi, khi ta biết giữ một niệm thiện trong tim, khi ta dám phát nguyện dù nhỏ bé, tuyệt vọng sẽ không còn quyền lực. Ta sẽ thấy, trong từng giọt nước mắt, trong từng nhịp tim đập, có một ánh sáng vàng ấm áp đang lan tỏa, một ánh sáng không từ bên ngoài, mà từ chính tâm đã chịu thắp lửa. Và tôi nói với đại chúng, cứ đi qua bóng tối, đừng sợ, vì chính nơi đó Địa Tạng đang chờ để dẫn từng bước chân trở về ánh sáng. Hãy nhắm mắt, thở thật sâu, cảm nhận tim mình và nói thầm: con biết con đang tuyệt vọng, con nguyện nhìn khổ bằng lòng thương, con nguyện đi tiếp. Một niệm, một hơi thở, một lời nguyện nhỏ, đủ để biến tuyệt vọng thành từ bi, trí tuệ và ánh sáng trong tim. Tôi nhớ có lần, một thanh niên đến gặp tôi sau nhiều năm thất bại và tuyệt vọng. Anh ngồi im, tay run run, mắt nhìn xuống sàn chùa. Anh nói: thầy ơi, con đã thấy ánh sáng trong lòng mình, nhưng con không biết làm gì với nó. Mọi thứ xung quanh vẫn tăm tối, con vẫn thấy cô đơn, và con sợ mình sẽ quay lại bóng tối. Tôi mỉm cười, nhẹ nhàng nói: con ạ, ánh sáng trong tâm con chưa phải để giữ riêng cho mình. Nó là năng lượng để con bước ra ngoài, để con thắp lên cho chính cuộc đời và cho những người đang lạc trong tối tăm. Đại chúng ơi, đó là bài học quan trọng nhất mà Địa Tạng dạy. Ánh sáng nội tâm không chỉ cứu mình mà còn cứu đời. Khi tuyệt vọng đi qua, đừng giữ mình yên trong bình an cá nhân, mà hãy học cách biến nội lực ấy thành hành động, dù nhỏ nhưng đủ để gieo duyên lành. Tôi từng chứng kiến những người từng tuyệt vọng, sau khi thắp sáng tâm mình, họ bắt đầu làm việc thiện giản dị, một nụ cười với người xa lạ, một lời động viên với người đau khổ, một bàn tay giúp đỡ cho người gặp khó khăn. Và từng hành động nhỏ ấy, như hạt giống rơi xuống đất, lan tỏa và nở hoa trong đời sống của họ và cả những người xung quanh. Tôi kể cho đại chúng nghe câu chuyện về một người phụ nữ từng tuyệt vọng vì mất việc, mất người thân và tưởng rằng cuộc đời mình đã chấm hết. Cô bắt đầu đi thăm những người già neo đơn trong xóm, mua thuốc cho họ, nấu cơm cho những người bệnh. Cô kể với tôi: con không biết tại sao, nhưng mỗi lần giúp người khác, con thấy lòng mình nhẹ hơn và nỗi đau dường như thu nhỏ lại. Đó chính là nghệ thuật biến tuyệt vọng thành từ bi hành động, là cách Địa Tạng dạy người từng khổ đau. Hãy dùng chính nỗi khổ để chạm vào nỗi khổ của người khác, và từ đó nuôi dưỡng ngọn đèn tâm linh của chính mình. Đại chúng ơi, tôi muốn nhấn mạnh rằng hành động không cần lớn lao, chỉ cần chân thành. Một câu nói hiền, một cử chỉ nhỏ, một tấm lòng lắng nghe đều có sức mạnh xoa dịu tuyệt vọng, không chỉ cho người khác mà còn cho chính mình. Khi ta làm như vậy, nỗi tuyệt vọng cũ không quay lại, vì trong lòng ta đã có một niềm tin và một sức mạnh thực sự. Đây chính là phép màu mà Địa Tạng muốn trao cho chúng ta, từ nỗi đau cá nhân biến thành nguồn năng lượng sáng cho đời. Tôi thường nói với học trò, nếu con thấy ánh sáng trong tâm mà không đem ra dùng, nó sẽ vụt tắt. Nhưng khi con đem ánh sáng ấy ra thế gian, dù chỉ một chút, nó sẽ nhân lên vô hạn. Và tôi muốn đại chúng hiểu rằng, mọi việc thiện đều là phương tiện để ta bước ra khỏi tuyệt vọng. Khi ta mở lòng, khi ta giúp đỡ, khi ta yêu thương, mọi nỗi đau trong quá khứ trở thành kinh nghiệm, trở thành sức mạnh, trở thành ánh sáng soi đường. Tôi muốn kể tiếp một câu chuyện nữa. Một người thanh niên, sau nhiều năm thất bại trong kinh doanh, đã tuyệt vọng đến mức không muốn gặp ai, không muốn nói lời nào. Một ngày, anh thấy một cụ già bán bánh ngoài chợ, chân run nhưng vẫn mỉm cười với khách. Anh tự hỏi, cụ có sợ không? Cụ có mệt mỏi không? Và rồi, anh tình nguyện giúp cụ bán bánh, rửa chén, quét dọn. Một tuần, một tháng, anh nhận ra rằng giúp đỡ người khác làm tim mình nhẹ hơn và nỗi tuyệt vọng không còn quyền lực nữa. Đó chính là lời dạy của Địa Tạng, khổ đau chuyển hóa khi chúng ta biết đem ánh sáng nội tâm ra thế gian. Đại chúng, tôi muốn các bạn nghe rõ, mỗi hành động thiện là một viên gạch xây dựng lại đời mình.
Khi bạn từng tuyệt vọng, mỗi cử chỉ hiền lành không chỉ cứu người khác mà còn cứu chính bạn. Đó là lý do Địa Tạng luôn nhắc nhở, con hãy cứu mình trước, nhưng đừng quên cứu đời. Và khi bạn làm được điều này, bạn sẽ thấy rằng mọi bước đi trong cuộc đời đều có ý nghĩa. Nỗi đau không còn là xiềng xích mà trở thành cầu nối đến tình thương, đến trí tuệ và đến sự an lạc thực sự. Tôi dừng lại, mời đại chúng cùng nhắm mắt, hít thật sâu và hình dung ánh sáng trong tim mình đang lan tỏa ra ngoài, đến từng người, từng sinh linh quanh mình. Hãy cảm nhận năng lượng ấm áp ấy, cảm nhận niềm tin rằng bất cứ ai đang tuyệt vọng cũng có thể tìm thấy ánh sáng nếu có người nhường bàn tay và trái tim. Và tôi muốn nói với đại chúng, hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng nhau gieo ánh sáng, để lan tỏa từ bi, để không còn ai phải cô đơn trong bóng tối tuyệt vọng. Hãy nhớ rằng, tuyệt vọng không phải là hết đường. Khi ánh sáng trong lòng được khai mở, khi chúng ta biết hành động từ bi, chúng ta đang đi theo con đường của Địa Tạng, bước đi từng bước, nhẹ nhàng nhưng chắc chắn, đưa chính mình và người khác ra khỏi bóng tối. Tôi nhớ có lần, một cô gái trẻ đến gặp tôi, mắt đầy nước mắt, tay ôm chặt tờ giấy thông báo một thất bại. Cô nói, con đã tuyệt vọng quá, con không còn muốn đi tiếp. Tôi nhìn cô, và trong lòng cảm nhận nỗi đau ấy không chỉ của riêng cô, mà là nỗi đau mà bất cứ ai từng thất bại, từng mất mát, từng cô đơn đều có thể hiểu. Tôi ngồi xuống bên cô, nắm lấy tay cô và bảo, con à, tuyệt vọng không phải là kết thúc, mà là bàn đạp để con bước vào ánh sáng. Nếu con biết dùng nỗi đau này để yêu thương chính mình, để lan tỏa tình thương đến người khác, con sẽ thấy ánh sáng đã ở ngay trong tim mình. Đại chúng, đó là thông điệp mấu chốt mà Địa Tạng muốn gửi. Tuyệt vọng là cơ hội để phát sinh nguyện lực, để hành động, để trở thành ánh sáng cho chính mình và cho đời. Tôi thường kể với mọi người rằng, có những người sau khi trải qua mất mát lớn, họ không còn muốn nói gì, không còn muốn nhìn đời. Nhưng khi họ bắt đầu gieo những hành động thiện nhỏ nhoi, một nụ cười, một lời nhắn nhủ, một cử chỉ giúp đỡ, họ nhận ra rằng trái tim mình bắt đầu ấm lại và nỗi tuyệt vọng ngày trước đã biến thành động lực để sống và lan tỏa. Tôi nhớ một người đàn ông mất tất cả sau một vụ cháy, tưởng chừng không còn hy vọng. Một hôm, ông vô tình thấy một đứa trẻ nghèo đang khóc trên phố. Ông đưa tay dắt nó về mua đồ ăn, lau nước mắt cho nó. Ban đầu, ông chỉ làm vì thương xót. Nhưng theo thời gian, ông nhận ra rằng mỗi hành động giúp người khác cũng đang chữa lành nỗi đau của chính mình. Đó chính là cách Địa Tạng dạy, nếu con cứu đời, con cũng cứu chính mình. Khi ánh sáng của lòng từ bi được gieo vào đời sống, nỗi tuyệt vọng không còn quyền lực nữa. Đại chúng, tôi muốn nhấn mạnh, bạn không cần làm điều gì lớn lao, chỉ cần bắt đầu từ những hành động nhỏ và chân thành. Một lời chào, một nụ cười, một phút lắng nghe, một bàn tay đưa ra đúng lúc đều có thể trở thành ngọn đèn soi sáng bóng tối tuyệt vọng cho chính bạn và người khác. Tôi thường nói với các học trò, nếu con thấy ánh sáng trong tim mà không đem ra dùng, nó sẽ vụt tắt. Nhưng khi con gieo ánh sáng ấy ra đời, nó nhân lên vô hạn. Tôi kể cho đại chúng nghe một câu chuyện khác. Một người phụ nữ từng tuyệt vọng sau khi mất việc và chồng bỏ đi. Cô ngồi lặng trong căn phòng tối, tưởng như cả thế giới sụp đổ. Một ngày, cô tình cờ giúp đỡ một người già bị ngã trên đường. Một tuần, một tháng, cô bắt đầu chăm sóc những người yếu thế trong khu phố. Cô nói với tôi, con thấy khi con giúp người khác, nỗi đau trong lòng con như nhẹ đi. Con cảm thấy mình còn giá trị, còn khả năng đem lại hạnh phúc cho ai đó. Đại chúng, đó chính là ngọn lửa mà Địa Tạng muốn thắp trong tim chúng ta. Nỗi đau không còn là xiềng xích, mà trở thành nguồn năng lượng chuyển hóa thành hành động thiện và ánh sáng cho đời. Tôi muốn mời đại chúng cùng nhắm mắt, hít thật sâu và tưởng tượng ánh sáng từ trái tim mình lan tỏa ra khắp nơi. Mỗi hành động thiện, dù nhỏ, là một tia sáng len qua bóng tối tuyệt vọng. Hãy cảm nhận rằng bất cứ ai từng tuyệt vọng cũng có thể tìm thấy ánh sáng nếu có bàn tay và trái tim được mở ra. Và tôi muốn nói với đại chúng, hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng gieo ánh sáng, cùng lan tỏa từ bi, để không còn ai phải cô đơn trong bóng tối tuyệt vọng. Tôi từng chứng kiến một phép màu nhỏ nhưng đầy ý nghĩa. Một người thanh niên từng tuyệt vọng vì gia đình tan vỡ, niệm danh hiệu Địa Tạng mỗi ngày, bắt đầu giúp đỡ những người cô đơn trong khu phố. Anh nói, con không biết mình đã cứu ai, nhưng con cảm nhận mình được cứu. Trái tim con nhẹ nhàng hơn và nỗi tuyệt vọng không còn quyền lực nữa. Đại chúng, đó chính là sức mạnh chuyển hóa tuyệt vọng thành hành động thực tế, là cách chúng ta đi theo con đường Địa Tạng, không trốn tránh khổ đau,
không đầu hàng tuyệt vọng, mà dùng từ bi và nguyện lực để sống và cứu đời. Và cuối cùng, tôi muốn nhắn nhủ đại chúng rằng khi ánh sáng nội tâm đã được khai mở, khi chúng ta biết hành động từ bi, chúng ta đang bước trên con đường thắp sáng cả tâm mình và tâm người khác. Tuyệt vọng chỉ là bóng tối nhất thời, ánh sáng, tình thương và nguyện lực là sự thật muôn đời. Hãy hít thật sâu, mỉm cười trong tim và nói thầm: con nguyện dùng ánh sáng trong tim để bước tiếp. Con nguyện dùng tình thương để cứu đời. Con nguyện không bỏ cuộc. Một niệm, một hành động, một lời nguyện nhỏ đủ để chuyển hóa tuyệt vọng thành từ bi, niềm tin và ánh sáng vô hạn. Và như thế, đại chúng ơi, nếu các bạn đang nghe bài pháp này, tôi mời bạn nhấn nút đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên ngay bây giờ. Để cùng nhau gieo ánh sáng, lan tỏa tình thương và không ai phải đi qua tuyệt vọng một mình. Đây không chỉ là lời mời, mà là một cơ hội để bạn trở thành ngọn đèn soi sáng cho chính mình và cho thế giới quanh bạn. Tôi nhớ có lần, trong một buổi pháp thoại, một cô bé đến gặp tôi, mắt tròn đầy nước mắt, giọng run run: thầy ơi, con sợ tuyệt vọng sẽ trở lại. Con đã từng bị nó nhấn chìm một lần rồi, và con không muốn trải qua nữa. Tôi nhìn cô, và trong lòng cảm nhận nỗi sợ ấy không riêng gì cô bé, mà là nỗi sợ của tất cả những ai từng hụt hẫng, từng mất niềm tin vào đời sống. Tôi nắm lấy tay cô và nói: con à, tuyệt vọng không phải kẻ thù cuối cùng, nó là bài học để con biết cách thắp sáng chính mình và giúp người khác. Nếu con biết trân trọng ánh sáng trong tim, nếu con biết dùng nó để gieo tình thương, tuyệt vọng sẽ không còn quyền lực nữa. Đại chúng ơi, lời dạy của Địa Tạng thật giản dị nhưng thâm sâu. Khổ đau không phải để ta gục ngã, mà để ta thức tỉnh và phát sinh nguyện lực. Khi tuyệt vọng đi qua, khi ánh sáng nội tâm được khai mở, nhiệm vụ của ta không chỉ là sống bình an cho chính mình, mà là thắp sáng cho đời. Tôi kể cho đại chúng nghe câu chuyện về một cụ bà từng mất tất cả con cái, tưởng rằng đời mình đã khép lại trong cô đơn. Một ngày, cụ nhận chăm sóc một đứa trẻ mồ côi trong xóm. Lúc đầu cụ chỉ nghĩ đơn giản, giúp nó để lòng nhẹ nhàng. Nhưng rồi, cụ nhận ra rằng giúp đỡ người khác đã chữa lành những vết thương sâu thẳm trong tim mình, và nỗi tuyệt vọng ngày trước biến thành một ngọn lửa ấm áp, chiếu sáng mọi bước chân cụ. Đại chúng, đây chính là bí quyết để vượt qua tuyệt vọng, hành động từ bi. Mỗi lời nói hiền, mỗi cử chỉ thiện, mỗi việc làm nhỏ đều là tia sáng len vào bóng tối, không chỉ cho người khác mà còn cho chính bản thân mình. Tôi từng gặp một thanh niên từng tuyệt vọng sau khi gia đình tan vỡ, niệm danh hiệu Địa Tạng mỗi ngày và bắt đầu giúp đỡ những người cô đơn trong khu phố. Anh nói với tôi: con cảm thấy mình được cứu, trái tim con nhẹ nhàng hơn và nỗi tuyệt vọng không còn quyền lực nữa. Đại chúng, đó chính là sức mạnh kỳ diệu mà Địa Tạng dạy, từ đau khổ cá nhân biến thành năng lượng cứu đời. Tôi muốn đại chúng cùng hình dung tuyệt vọng như một đêm tối dài, lạnh lẽo và cô đơn. Nhưng mỗi hành động thiện, mỗi niệm từ bi là ngọn đèn thắp lên trong đêm, từng bước lan tỏa ánh sáng, làm tan dần bóng tối. Khi ánh sáng đủ, đêm tối không còn đáng sợ, nỗi tuyệt vọng trở thành quá khứ, và chúng ta bước đi trên con đường bình an và tỉnh thức. Đại chúng ơi, nếu bạn đang nghe bài pháp này, tôi muốn bạn hiểu rằng một niệm thiện, một hành động từ bi, một lời nguyện nhỏ đều có sức mạnh thay đổi cả đời mình và người khác. Đó chính là lý do tại sao Địa Tạng luôn nhắc nhở: con hãy cứu mình trước, nhưng đừng quên cứu đời. Khi bạn làm được điều này, mọi bước đi trong cuộc đời đều có ý nghĩa, mọi nỗi đau trở thành bậc thang dẫn lên ánh sáng, và tuyệt vọng không còn quyền lực trên tâm bạn nữa. Và cuối cùng, tôi mời đại chúng nhắm mắt, hít thật sâu và tưởng tượng ánh sáng trong tim mình lan tỏa ra khắp nơi. Mỗi hành động thiện, mỗi cử chỉ hiền lành là tia sáng xua tan bóng tối tuyệt vọng, là cách chúng ta sống theo lời dạy của Địa Tạng. Hãy cảm nhận năng lượng ấy, hãy biết rằng bất cứ ai từng tuyệt vọng cũng có thể tìm thấy ánh sáng nếu có trái tim và bàn tay được mở ra. Và tôi muốn nói với đại chúng, hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên ngay bây giờ để cùng nhau gieo ánh sáng, lan tỏa từ bi và không ai phải đi qua tuyệt vọng một mình. Đây không chỉ là một lời mời, mà là một cơ hội để bạn trở thành ngọn đèn soi sáng cho chính mình và cho thế giới quanh bạn. Khi bạn đăng ký, bạn đang gieo duyên lành, đang nối bước Địa Tạng và đang tạo ra một vòng tròn ánh sáng bất tận, nơi mọi nỗi đau có thể được chuyển hóa thành tình thương, trí tuệ và niềm hy vọng. Đại chúng, hãy thầm nói trong lòng: con nguyện dùng ánh sáng trong tim để bước tiếp. Con nguyện dùng tình thương để cứu đời. Con nguyện không bỏ cuộc.
Một niệm, một hành động, một lời nguyện nhỏ đủ để chuyển hóa tuyệt vọng thành từ bi, niềm tin và ánh sáng vô hạn. Và khi niệm ấy lan tỏa, bạn sẽ thấy tuyệt vọng chỉ là bước đầu, ánh sáng trong tim là đích đến và Địa Tạng luôn đi cùng bạn trên mọi nẻo đường.